Chào mừng các bạn đã đến với channel của Châu. Trên kênh của mình ấy là Châu Anji. Thì mình có hai cái tên. Một cái là tên khai sinh của mình thì mình tên là Châu. Còn cái tên Anji kia thì là tên đi học của mình. Nào mình lại có hai cái tên ấy. Thì cái tên Anji đấy là tên muốn đổi trong tương lai. Tại vì cái tên của mình nó có 4 chữ, nó dài quá. Ở Việt Nam thì không sao, nhưng mà mình sống và mình cũng đi du học chắc năm nay là năm thứ mấy rồi ta? Năm nay năm thứ 7 rồi. Phải nói là cái tên 4 chữ nó rất là đau đầu trong việc là giấy tờ đi du học, giấy tờ visa, thuê nhà, rồi bây giờ mình có bằng lái xe, rồi thẻ học sinh. Nói chung cái gì nó cũng yêu cầu phải cho vô cái phương pháp tiếng Việt là gì, chung một cái khuôn ấy. Thì các bạn sẽ có rằng là tên, first name, rồi middle name, tên đệm, rồi last name hoặc là surname, nói chung tùy mỗi người gọi như nào được. Tên đầy đủ của mình là Trần Lê Minh Châu. Không thể để Trần Lê là họ được, bởi vì nếu mà mình để Trần Lê rồi Minh là tên đệm rồi Châu là tên thì cái thứ tự nó ra nó sẽ là Châu Minh Trần Lê. Mà mình để Lê Minh là tên đệm thì nó sẽ ra là Châu Lê Minh Trần. Nói chung là kiểu gì thì cũng được thôi, nhưng mà đến lúc mà so sánh ra, ví dụ mình đi ra bưu điện mình lấy bưu kiện chẳng hạn, lúc nào người ta cũng kêu rằng là ok đưa passport đây, chứ passport tên mình cái thứ tự nó không có giống, các bạn hiểu không? Đấy, thì ngoại trừ cái vấn đề giấy tờ lằng nhằng ra thì một lý do chính đáng hơn mà mình muốn đổi tên là mình muốn tiếp tục cái truyền thống gia đình của mình. Thì bên nội nhà mình thì không có truyền thống gì liên quan đến tên hết, nhưng bên ngoại mình thì lại có. Mà mình thì mình lớn lên với bên ngoại một thời gian rồi, sau này thì bố mẹ mình ly dị, mình ở bên ngoại nhiều hơn. Hoặc từ bé lớn mình cũng thân với bên ngoại nhiều hơn, đại khái như vậy. Ngày xưa thì mình rất là thân với cụ ông của mình. Mình muốn có một cái gì đấy liên kết gần gũi với cụ, thì cái tên nó là xuất phát từ đấy mà ra. Thì bên ngoại mình thì đều, bên bà ngoại mình tình cờ là đều tất cả đã bắt đầu bằng chữ M. Còn bên ông ngoại mình thì tất cả đã bắt đầu bằng chữ D, Di ấy. Cụ mình tên là Dĩ, thì mình muốn giữ cái âm đấy, mình muốn giữ chữ Di. Mà mình mới, tại vì hồi đấy mình học tiếng Nhật ấy, thì mình thích chữ Hán. Mà cụ mình thì cũng thích, hồi đấy cụ mình thích lịch sử Trung Quốc lắm. Và cụ cũng thích đi du lịch Trung Quốc, mê Trung Quốc lắm. Không phải theo hướng chính trị, nhưng mà đại khái là mê Trung Quốc, mê lịch sử Trung Quốc, mê văn hóa Trung Quốc. Rồi đấy, chỉ thiếu điều là cụ mình không học tiếng Trung thôi. Cụ mình học tiếng Pháp. Học tiếng Nhật thì cũng học Hán Việt, phải học chữ Hán. Thì mình mới đi tìm cái chữ Di xem là có cái nghĩa nào mà mình thích không. Thì có hai cái nghĩa mình thích nhất. Thì cái nghĩa đầu tiên là Di, là di chuyển, đi đây đó, di cư, di dân đó. Thì mình là một đứa di chuyển nhiều, mình đi nhiều, mình có cơ hội được đi nhiều nước khác nhau. Đây là một cái ý nghĩa mình thích. Ý nghĩa thứ hai ấy là nó có thể là một cái biến âm của chữ Dị. Mình thì rất thích cái chữ Dị. Mình không biết gái như nào, nhưng mà ai mà kêu sao mày dị vậy, hay là kiểu sao mày quái đản, mày kỳ quái, mày chả giống ai, mình thích lắm. Mình thích bị gọi là quái đản dị hợm lắm nhá. Mình không thích gọi là bình thường đâu. Ai mà kêu mày sao mày bình thường thế, mày bình thường mà, mình không thích đâu. Mình thích làm thành phần khác biệt khỏi xã hội. Thế thì nên là bất cứ ai, bạn nào chơi với mình cũng đều đồng tình là mình không có được bình thường lắm. Thì mình thích cái chữ đấy. Mình ghép cái chữ lại thành cái chữ Anji. Thì An thì mọi người biết là nên là
an toàn, bình yên đó. Thì Angie có thể là di chuyển một cách an toàn, đi đâu mọi thứ an toàn, hoặc là nó có thể có một cái nghĩa khác. Đó có nghĩa rằng là hãy để yên cho tôi dị theo cách của tôi. Mình thích tự do thể hiện tính cách của mình. Phần lớn thời gian mình thích trải nghiệm những cái khác. Ví dụ như là đây là lần đầu tiên mình tẩy tóc ra cái màu sáng như vậy. Trước mình nhuộm tóc nhiều nhưng mình chưa từng thấy sáng như vậy hết. Thì đây là lần đầu tiên. Đó, rồi nếu các bạn chưa để ý kỹ thì mình có hình xăm. Nói chung mình cũng còn vài cái nữa, nhưng mà mình có hình xăm, mình nhuộm tóc, mình tính cách mình, những cái sở thích của mình này, rồi những cái cách nói chuyện của mình, những cái lối sống của mình nó không có được phù hợp so với một đứa cái truyền thống lắm. Đấy, thì mình thích như vậy. Truyền thống tốt, nhưng mà nếu mình phải trở thành thật sự truyền thống chỉ vì những cái thứ mình làm là không được chấp nhận